Mời các bạn lắng nghe chương trình Vẽ kể chuyện, chuyên mục chuyện linh dị, giọng đọc Thủy Tiên. Ngày xưa, cái năm 1900 hồi đó, có một anh học trò họ Lê, nhà nghèo phải đi khắp nơi dạy thêm. Sau được một phú ông bốc thẳng về làm gia sư cho con trai mình. Làm gia sư, nhưng anh không quên tia luôn cô con gái xinh đẹp của phú ông, và cả hai cùng hẹn hò với nhau. Anh thề, anh yêu em như kem yêu tủ lạnh, như trời xanh yêu mây, như cây yêu đất, như tất yêu giày, như chày yêu cối, như gối yêu chăn, như khăn yêu cổ, như tổ yêu chim. Nhưng khi bố mẹ anh mang chầu cau tới dạng hỏi, thì phú ông nhất quyết không chịu gả. Không những thế, sợ để thầy đồ ăn no rừng mỡ, lửa gần rơm lâu ngày cũng quéo, nên hết học kỳ 2, lấy cớ là con lên tỉnh học với cụ Cử. Chỗ bà con, phú ông tiễn dong thầy đồ đi chỗ khác. Bị chia cắt ngang ngược nên cô con gái ruột đau như cắt, nước mắt đầm đìa. Nhưng vì hướng nội nên cô chỉ âm thầm trầm cảm, không dám nói ra cho ai biết, nhất là bà Tám bà Chín hàng xóm láng giềng. Thế rồi cô sinh bệnh, không thuốc thang nào chạy chữa, mỗi ngày một nặng thêm, chẳng bao lâu thì thác. Thương con, hai ông bà vô cùng ân hận, làm đám ma rất là lớn, thiếu điều thuê luôn cả đoàn lô tô Tân Thời về khóc mướn. Ông bà còn bỏ vào áo quan tất cả những vật kỷ niệm của con gái, rồi đập tấm gương soi của cô làm hai, một mảnh bỏ vào áo quan, một mảnh đem đặt ở giường thờ. Còn anh đồ họ Lê, từ khi bị phú ông từ chối và cấm cửa, cũng đau xót không kém. Nhưng vì kế sinh nhai, anh phải bỏ đi dạy học ở một tỉnh xa. Tuy vậy, anh vẫn không quên theo dõi tin tức của người yêu. Khi biết nàng đã thác, anh vật ra mà khóc thảm thiết, rồi quyết định ở vậy chơi BD đến già, cướp từ tất cả mọi đám do bà con mối mai. 3 năm sau. 3 năm ở ngoài đời thì lâu, nhưng trong clip này thì vô cùng ngắn, chỉ có 3 từ. Nhân cuối năm, anh đồ thu xếp hành lý, bắt ngựa về quê ăn Tết. Đường đi về ngang qua làng người yêu thì trời đã tối, bỗng nổi lên một cơn giông. Gió bụi mù mịt, thấy sắp sửa mưa to, anh đồ lật đật chạy tìm một nơi trú ẩn. Trong đêm tối mịt mùng, nhìn thấy xa xa le lói có ánh đèn, anh vội tìm tới thì thấy một ngôi nhà nhỏ, bèn gõ cửa nhẹ nhàng xin vào ở ké. Tại sao đóng cửa vậy? Sợ cái gì? Cánh cửa bật mở, một cô gái cầm đèn bước ra. Anh hết sức ngạc nhiên, vì không phải ai xa lạ mà chính là crush của mình ngày xưa. Thấy anh kinh ngạc, nàng bèn nói: "Bất ngờ chưa ông già?" Nàng còn chưa đăng xuất sao? Nàng nói mình vẫn còn sống khỏe và hàng ngày ở đây chờ chàng. Đôi ta có thể được tự do, không một ai quấy nhiễu ngăn cấm cả. Nghe lời nàng nói, chàng họ Lê không còn ngờ vực, anh rụt rè bước vào. Trong nhà bày biện có vẻ khác với ngôi nhà ngày xưa anh dạy học. Nhà vắng vẻ, chỉ có một bà cô hom hem và nặng tai. Nhưng chỉ trong một chốc, cô gái đã gọi tới 5-7 người, có cả đàn ông đàn bà. Họ vật lợn, giã giò, đồ xôi, gói bánh, khiêng bàn dọn ghế rất là tấp nập. Anh hỏi cô gái: "Mổ lợn đồ xôi làm gì vậy?" "Để làm lễ cưới chúng ta đấy." "Sao IQ của chàng càng ngày càng ít thế? Không có bố mẹ họ hàng hai bên dự sao?" "Có chứ, có cô ruột, có ông bà nội, nhưng cũng phải làm giấu giếm một tí. Nếu có bố mẹ thì chàng chẳng lấy được thiếp đâu." Cô gái thấy anh có vẻ bỡ ngỡ, liền dắt anh vào buồng. Trong buồng tân hôn bài trí rất đẹp. Cô lấy ra tất cả những vật kỷ niệm hồi trẻ, trong đó có chiếc lược anh tặng cô ngày trước. Nhìn thấy chiếc lược cũ, anh cảm thấy yên tâm. Anh sờ thử vào người cô gái, thấy vẫn xinh xắn mềm mại trắng trẻo trùng trục. Mọi ngờ vực của anh chút đi đâu mất sạch. Chỉ trong một chốc, cỗ bàn đã bày xong, khách đến dự khá đông, có cả ông bà nội cô gái, bà cô lúc nãy và nhiều ông bà già, đều đẹp đẽ khăn áo chỉnh tề. Và cả hai lên trên bàn làm lễ cưới, cắt bánh kem, bật nắp sâm banh các kiểu. Mùi hương trầm sực nức. Một ông cụ khấn vái hồi lâu, cuối cùng quay ra chúc cho hai anh chị bách niên giai lão. Anh chàng thấy cô gái đứng trước ánh đèn, gò má đỏ lên vì thẹn thùng. Sau đó hai vợ chồng ngồi riêng một mâm ở trong buồng. Cô gái ăn nhỏ nhẹ, còn anh thì đói quá nên ăn như hổ. Phía ngoài tiếng đũa bát chạm nhau và tiếng chuyện trò râm ran. Cuối cùng cảnh vật chìm vào vắng lặng như lúc mới đến. Hai người bắt đầu cùng nhau nấu cơm. Sau đó anh lăn ra ngủ say. Sáng hôm sau anh tỉnh dậy thì không thấy cô gái và căn nhà nữa, chỉ thấy mình nằm trên một ngôi mộ xây rất đẹp. Anh mới biết tối qua mình lạc vào làng ma và gặp người yêu. Anh lấy làm lạ, bụng mình vẫn còn no, mũi vẫn còn phảng phất mùi hương trầm. Sau những ngày nghỉ ngơi ở quê, anh lại lên tỉnh để làm việc. 1 năm nữa lại trôi qua. Vì ma bệnh dày vò, anh không về được. Khi lành bệnh, anh bèn dọn đồ bắt ngựa về thăm quê. Qua làng của người yêu, anh không ngờ chân anh tự nhiên bước theo lối cũ, tới đúng vào cái nơi từng dự lễ thành hôn với người mình yêu. Anh gõ cửa và cô gái lại ra mở, nhưng trên tay nàng còn có một đứa bé chừng 7-8 tháng. Nàng trách:
Sao anh đến muộn thế, em giận lắm đó. Con ai thế này? Con anh chứ ai. Cô gái vừa nói vừa nở một nụ cười trìu mến. Anh liếc nhìn thấy vợ còn xinh hơn trước, đúng là gái một con trông mòn con mắt, dù là nước da hơi xanh nha. Đứa bé trong tay bụ bẫm và có vẻ khôi ngô. Nàng nói, sau này anh nhớ dạy cho nó học, nếu được cho nó học trường quốc tế nha anh. Nó sẽ còn hơn cả anh đấy. Thiếu điều nó leo lên cả đầu anh nữa kia. Hai người lại nấu cơm, nhưng lần này cô bảo, chúng ta đã kết nghĩa vợ chồng, nhưng thú thật với chàng là chưa có đăng ký kết hôn. Vì thế, thiếp chỉ là người cõi âm, chàng là người dương, không thể sum họp với nhau lâu dài. Này đã có một đứa con thì thiếp giao lại để chàng đưa về mà nuôi, coi như lời quá rồi còn gì. Thấy anh có vẻ ngần ngại, nàng lấy trong hòm ra một mảnh gương vỡ và nói, nhìn mặt là biết chàng lại lo 5 triệu đúng không? Không sao đâu, chàng cứ tìm đến nhà bố mẹ mà ở rể, thể nào ông bà cũng không tuyệt tình đâu, đừng có lo lắng gì cả. Với lại, giữ cái mảnh gương này, khi nào con khóc thì đưa cho nó soi, tự khắc nó nín. Sau đêm đó, anh cũng thức dậy và mọi cảnh vật lẫn người yêu đều biến mất. Nhưng trên ngôi mộ, ngoài anh ra còn có đứa bé và mảnh gương soi đã vỡ. Nhớ lời vợ, anh bế con tìm đến nhà phú ông. Sợ vợ chồng phú ông không cho nhận, anh chỉ xin cho ở nhờ để mở một lớp dạy học. Nhưng anh không ngờ vợ chồng phú ông tiếp đãi rất tử tế và sốt sắng nhận lời. Nhờ có ông giúp đỡ, trường học của anh ngày một đông. Từ đấy anh đỡ vất vả hơn. Đứa con của anh cũng được nuôi nấng chăm sóc không tính công. Nhưng mỗi khi thằng bé khóc, không một người nào có thể làm cho nó nín được. Dỗ dành dọa nạt cũng phí công. Thậm chí bật cả bầy bi xác đu đu, nó vẫn cứ khóc lóc. Chỉ có đưa cho bố bế thì bao giờ cũng nín ngay. Phú ông để ý rình xem thì mới phát hiện ra mảnh gương vỡ trong tay anh. Phú ông vào lục tìm bàn thờ thì thấy mảnh gương của con gái vẫn còn đó. Cả nhà vô cùng ngạc nhiên, và khi đem ra so thì đường vỡ của hai bên khớp nhau một cách kỳ lạ, và hai mảnh gương dính liền với nhau. Anh đồ họ Lê thuật lại sự tình cho ông bà nghe. Từ đó về sau, vợ chồng phú ông nhận anh là rể và nhận con là cháu ngoại. Anh ở vậy nuôi con, không lấy vợ khác. Đứa con về sau càng học giỏi, thi đỗ làm quan, trèo đầu trèo cổ bố nó, đúng như lời mẹ nó báo trước. Người vợ ma. Xưa có một anh chàng thư sinh con nhà người ta, hot boy học giỏi đẹp trai. Khi nghe tin vua mở khoa thi, anh sắm sửa hành lý lên đường đi thi. Một thầy bói gặp dọc đường cho biết anh phải lấy một người vợ ma, nó sẽ giúp anh qua nhiều cơn hiểm nghèo, nếu không thì chẳng đỗ đạt gì mà còn có thể tỏi ngang. Nghe nói anh không tin, cứ tiếp tục cuộc hành trình. Không ngờ chiều hôm đó, trời mưa, đường vắng. Để tìm một nơi nghỉ trọ, anh đi mãi, càng đi càng lạc. Cuối cùng theo ánh đèn, anh đến một ngôi nhà. Anh bèn gõ cửa. Một người con gái xinh đẹp bước ra đón vào, cho biết là bố mẹ đi vắng, chỉ có một mình ở nhà. Không tiện đi đâu, anh xin ở lại, ăn cơm rồi mệt nên ngủ quên. Khi tỉnh dậy, anh trò chuyện với cô gái. Mới hay tên cô là Ba, có biết chút ít chữ nghĩa, vì mấy năm mùa màng thất bát nên đến đây mở quán bán hàng. Hai người cùng ngồi làm thơ, rồi đi đến thề non hẹn biển, sẽ có ngôi nhà và những đứa trẻ. Tổ chức cái đám cưới tại resort lớn nhất ở Việt Nam, mời 500 quan khách ăn miễn phí free từ sáng tới chiều. Đến khi trời sáng, hai bên từ biệt, cô gái dặn dù có đậu hay là rớt thì chàng cũng phải lại đây, đừng có quên. Đi được một đoạn đường, chàng sực nhớ mình bỏ quên con dao, vật kỷ niệm của bố mẹ, bèn trở lại kiếm mà không thấy đâu, chỉ thấy có một ngôi mộ, trên đó có con dao của mình. Mới bất ngờ chưa ông già. Kỳ thi ấy, anh đỗ hội nguyên, vinh quy bái tổ. Khi sắp sửa qua chỗ cũ, anh lệnh cho đoàn tùy tùng rẽ sang lối khác. Bỗng có tiếng cô gái lọt vào tai. Chàng quên lời thề rồi sao? Nếu cố tình trốn tránh, sẽ gặp chuyện không lành. Hoảng sợ, anh bèn cho đoàn mang cờ về trước, còn mình thì đến chỗ cũ để gặp cô. Sau khi nấu cơm, cô gái bảo hãy cứ về quê 10 ngày nữa, rồi tới tính chuyện kết hôn. Anh hỏi lý do, cô gái cho biết thiếp vốn là con gái thác oan, vì thầy lang cho uống nhầm thuốc nổ, nhưng thiếp đã có cách tái sinh bằng việc nhập hồn vào xác một người khác. Sau khi thác, thiếp đã báo mộng cho bố mẹ mình rằng một ngày kia thiếp sẽ trở về, không phải một mình, có cả ộc ba nữa. Thiếp sẽ cùng chàng đi đến chợ, hễ thấy có cô gái nào đẹp ưng ý, phải làm hiệu mách cho thiếp, thiếp sẽ vật cho nó xỉu ngang.
Rồi chàng theo dõi xem người ta táng cô ấy tại đâu. Chàng lén vào đào mộ đưa cô ấy về đây, thiếp sẽ nhập hồn mình vào để làm cho cô sống lại. 10 ngày sau, anh cùng hồn cô gái đi qua chợ, dạo một hồi vẫn không thấy ai ưng ý. Sau cùng đến chỗ hàng thịt, anh thấy con gái người bán thịt mặt mũi khá xinh, bèn đi đến ngã ba đường nói: tôi đã chấm con ông hàng thịt. Vừa nói xong, anh thấy cô hàng thịt đã ngã xuống, miệng sùi bọt, tỏi tại chỗ. Vì hôm sau là ngày trùng nên ông hàng thịt đưa con về chôn cất ngay. Anh làm theo lời dặn, đêm đến đào mộ đưa về nhà cô gái ma. Chỉ một lát sau, cô hàng thịt đã sống lại. Cô bảo anh: sáng mai đúng ngày hẹn, chúng ta trở về trình diện bố mẹ và lên phường đăng ký kết hôn. Nhưng khi hai người về đến nơi, bố mẹ cô gái không chịu nhận. Mặc dù cô đã nhắc đến sự báo mộng trước đây, phú ông mời xã trưởng tới phân xử. Xã trưởng bảo cô nhắc lại các chuyện cũ làm chứng. Bấy giờ ông mới tin, sai làm một gian nhà tại góc vườn cho ở sau khi tổ chức lễ cưới. Được mấy năm, bỗng có lệnh vua đòi quan Tân Khoa về tội thi đỗ mà không chịu ra làm quan. Vợ anh biết chuyện sẽ xảy ra, bèn bảo chồng: chuyến này có chuyện chẳng lành, nhưng cứ việc đi, có gì sẽ liệu sau. Vua có cô công chúa chưa chồng, thấy anh học giỏi đẹp trai, định kén làm phò mã, nhưng anh từ chối, nói rằng đã có vợ ở nhà. Vua không nói gì, song công chúa thì bực lắm, bèn xin cha cho đẩy anh đến một vùng heo hút. Anh không thể không nhận chức. Đường đi qua nhà, vợ anh nói: vùng đấy có nhiều ma, đó là những con hổ, thường hiện hình người đến hầu quan, rồi bắt ăn thịt. Trước đây đã có nhiều quan bị hại. Nói rồi đưa một cái gương và bảo mỗi khi có người nào đến gặp, anh khoan cho vào, hãy đưa gương soi, hễ thấy trong gương không phải hình người mà là dã thú thì lập tức ra lệnh xử nó liền. Quả như lời vợ, sau khi nhậm chức, có hai ông già đầu râu tóc bạc bưng một cái mâm sơn son thép vàng, trên có 2 quả cam, đến xin ra mắt. Quan đưa gương ra chiếu, thấy đó là 2 con hổ, liền ra mật hiệu để lính chém một phát, khiến hắn hóa thành đầu hổ. Sau một thời gian, anh lại được lệnh vua gọi về kinh. Ghé qua nhà, vợ anh cho biết là con dã nhân chạy thoát đã hóa thành một cô gái đẹp và được vua kén làm vợ. Gần đây nó đã có mang, càng được vua nâng niu chiều chuộng. Để báo thù anh, hắn đã giả làm bệnh nặng để vua chịu anh về, để lấy gan anh làm phá lấu ăn cho hết bệnh. Nói xong bèn đưa cho chàng một thanh gươm và 400 quan tiền. Đến kinh đô, chàng khoan vào chầu vội: hãy dùng số tiền này đút lót bọn gác cổng, mỗi cổng 100 quan, phải lọt 4 lần cổng mới vào được buồng hoàng hậu. Hãy nhớ là con dã nhân ấy ngủ bao giờ đầu cũng ngoảnh về hướng tây. Theo lời vợ, anh lọt vào buồng hoàng hậu, tìm mãi mới thấy một người đàn bà, đầu hướng về phía tây, bèn rút gươm mà xạ. Hoàng hậu hét một tiếng kinh hồn: Chết rồi em ơi! Đầu rơi xuống hóa thành đầu hổ. Nhà vua ở buồng bên cạnh nghe tiếng, tưởng hoàng hậu sinh con, lật đật chạy sang, thì thấy mọi sự, anh mới quỳ xuống kể lại. Nhà vua mừng lắm, hứa thưởng cho anh bất cứ thứ gì anh muốn. Anh chỉ xin về quê gặp vợ và bố mẹ. Hôm ấy, anh cùng vợ đi chợ mua quà về thăm bố mẹ đẻ. Nhưng đến hàng thịt, người hàng thịt giữ lấy vợ anh, một hai nói là con mình, và lại tiếp tục đưa lên quan xử lần nữa. Nhưng cuối cùng, ông hàng thịt cũng được anh coi như bố vợ. Cảm ơn tất cả quý vị và các bạn đã lắng nghe. Hãy follow kênh VS Kể Chuyện để có thể đón xem những câu chuyện tiếp theo nhé.